Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh từ lâu đã trở thành một trong những cặp đôi tốn nhiều giấy mực nhất của làng giải trí Hoa ngữ. Dù chặng đường hôn nhân của họ từng khép lại trong sự tiếc nuối của đông đảo công chúng, nhưng sợi dây liên kết giữa hai người chưa bao giờ thực sự đứt gãy. Khi những bộn bề công việc dần lắng xuống và thời gian làm dịu đi những vết thương cũ, họ bước vào một chặng đường mới với sự trưởng thành và thấu hiểu sâu sắc hơn. Cả hai cuối cùng đã dũng cảm mở lòng để thổ lộ những tình cảm chân thành nhất mà mình từng giấu kín bấy lâu. Những lời trải lòng ấy không chỉ xua tan những hiểu lầm quá khứ mà còn thắp sáng hy vọng trong lòng hàng triệu người hâm mộ về một viễn cảnh đoàn tụ hạnh phúc. Fan hâm mộ trên khắp nơi đều tha thiết mong chờ một ngày họ chính thức tái hôn, cùng nhau nắm tay xây dựng lại mái ấm gia đình trọn vẹn và nuôi dạy cậu con trai nhỏ trong tình yêu thương đong đầy của cả cha lẫn mẹ. Khi nhìn lại chặng đường đã qua, tình cảm giữa Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh chưa bao giờ mất đi mà chỉ chuyển sang một trạng thái trầm lặng hơn. Việc hai người đối diện với cảm xúc thật của bản thân đã chứng minh rằng thời gian chỉ làm cho sự gắn kết ấy thêm sâu sắc. Con trai nhỏ chính là nhịp cầu kết nối bền chặt nhất, giúp hai người luôn giữ sự quan tâm, trân trọng và đồng hành cùng nhau qua từng mốc phát triển của con. Sức mạnh của sự bao dung và tình yêu chân chính đã giúp họ vượt qua những rào cản để một lần nữa nhìn về cùng một hướng. Đối với người hâm mộ, sự tái hợp của họ không chỉ là một cái kết đẹp cho một câu chuyện tình duyên nhiều thăng trầm, mà còn là minh chứng cho thấy những tình cảm chân thành rồi sẽ tìm về bên nhau, mang lại một mái ấm gia đình trọn vẹn và bình yên nhất cho con trẻ. Cuộc hôn nhân từng khiến dư luận xôn xao của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh vốn dĩ khởi đầu từ những nhịp đập chân thành nhất giữa hai tâm hồn nghệ sĩ. Khi ấy, họ không chỉ là những đồng nghiệp ăn ý trên màn ảnh qua nhiều dự án ăn khách mà còn tìm thấy ở đối phương sự thấu hiểu và sẻ chia sâu sắc. Quyết định về chung một nhà và chào đón con trai cún con ra đời từng được xem là chương đẹp nhất trong cuộc đời của cả hai. Dù sau đó sóng gió truyền thông và áp lực công việc bận rộn đã vô tình tạo ra những khoảng cách khiến họ chọn cách dừng lại, nhưng khoảng thời gian sống chung dưới một mái nhà vẫn luôn lưu giữ những ký ức vô cùng êm đềm. Chính nền tảng tình cảm từng gắn bó thắm thiết ấy đã trở thành chất xúc tác quan trọng, giúp họ dễ dàng bước qua những tổn thương sau khi ly hôn để lại một lần nữa ngồi lại bên nhau. Khi nhìn lại chặng đường hôn nhân đã qua, cả Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh đều nhận ra rằng những mâu thuẫn năm xưa phần lớn xuất phát từ sự bồng bột và thiếu thời gian dành cho nhau chứ không phải vì tình yêu đã cạn kiệt. Sự trưởng thành qua năm tháng giúp họ biết trân trọng hơn những giá trị gia đình và nhận ra không ai có thể thay thế vị trí của đối phương trong lòng mình cũng như trong cuộc đời của con trai. Việc hai người dũng cảm đối diện với quá khứ, cởi mở chia sẻ về những khoảng trống từng trải qua đã mở ra một trang hoàn toàn mới cho mối quan hệ của họ. Giờ đây, khi sự nghiệp của cả hai đều đã vững vàng và tâm thế đã trở nên điềm tĩnh hơn, ước muốn tái hợp không chỉ đơn thuần là quyết định của hai người trưởng thành mà còn là món quà tuyệt vời nhất dành cho cậu con trai nhỏ, mang đến cho con một mái ấm trọn vẹn và tràn ngập tình thương yêu của cả bố lẫn mẹ. Sự rạn nứt trong cuộc hôn nhân của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh không xuất phát từ việc tình cảm cạn kiệt hay sự xuất hiện của bên thứ ba, mà là kết quả của vô vàn áp lực vô hình tích tụ qua thời gian. Đầu tiên phải kể đến sự chênh lệch lớn về hoàn cảnh xuất thân cùng tính cách đặc trưng của cả hai. Triệu Lệ Dĩnh vươn lên từ một vùng quê bằng sự kiên cường và tinh thần tự lập vô cùng mạnh mẽ, điều đó khiến cô luôn mang trong mình sự thực tế, độc lập và quyết đoán. Trái lại, Phùng Thiệu Phong sinh ra trong một gia đình gia giáo có điều kiện kinh tế vững vàng, mang tâm hồn lãng mạn, nhạy cảm và đôi khi cần sự vỗ về tâm lý nhiều hơn. Sự khác biệt trong góc nhìn cuộc sống và cách ứng xử trước khó khăn khiến họ đôi khi rơi vào trạng thái lệch nhịp dù trong lòng vẫn dành cho nhau nhiều sự trân trọng. Bên cạnh đó, lịch trình làm việc dày đặc cùng khoảng cách địa lý cũng là nhân tố âm thầm gặm nhấm tình cảm của cặp đôi mỗi ngày. Cả hai đều là những ngôi sao hàng đầu với các dự án phim ảnh bận rộn kéo dài nhiều tháng ở những bối cảnh hoàn toàn xa xôi. Việc hiếm hoi có thời gian ở bên cạnh xoa dịu những mệt mỏi thường nhật đã khiến sự gắn kết ban đầu dần trở nên nguội lạnh. Thêm vào đó, sự soi mói quá mức từ dư luận và truyền thông liên tục đặt mối quan hệ của họ dưới kính hiển vi. Những tin đồn vô căn cứ và áp lực dư luận dồn dập đã vô tình cướp đi không gian riêng tư yên bình cần thiết cho một gia đình trẻ. Khi những hiểu lầm nho nhỏ không được tháo gỡ kịp thời do sự xa cách, chúng đã tích tụ thành khoảng cách tâm lý lớn, khiến cả hai đi đến quyết định chia tay như một giải pháp để giải thoát cho nhau khỏi những bức bối đương thời. Nhận thức rõ trách nhiệm lớn lao của những người làm cha làm mẹ, Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh luôn dành sự ưu tiên hàng đầu cho quá trình trưởng thành của cậu con trai nhỏ. Dù không còn chung sống dưới một mái nhà trong một khoảng thời gian, cả hai vẫn luôn duy trì sự thống nhất chặt chẽ trong phương pháp giáo dục và chăm sóc con. Họ cẩn thận sắp xếp lại lịch trình công việc bận rộn để đảm bảo bé luôn nhận được sự hiện diện đầy đủ của cả bố và mẹ trong những cột mốc quan trọng nhất của cuộc đời. Những buổi sinh nhật,
Này khai trường hay các chuyến du lịch gia đình rộn rã, tiếng cười dần trở thành thói quen ấm áp, giúp cậu bé luôn cảm nhận được tình yêu thương nguyên vẹn mà cha mẹ dành cho mình mà không hề có cảm giác thiếu thốn hay thiệt thòi. Sự phối hợp ăn ý và văn minh trong việc nuôi dạy con đã vô hình chung trở thành sợi dây tình cảm kéo hai tâm hồn trở lại gần nhau hơn. Qua từng buổi trò chuyện về việc học hành, sở thích hay những bước phát triển nhỏ nhất của con, họ dần nhìn thấy ở đối phương sự trưởng thành, nhẫn nại và tinh thần trách nhiệm sâu sắc. Những hình ảnh Phùng Triệu Phong chu đáo chăm sóc con hay Triệu Lệ Dĩnh dịu dàng kiên nhẫn bên cậu bé không chỉ thắt chặt hơn tình mẫu tử, phụ tử mà còn làm sống lại những cảm xúc yêu thương tưởng chừng đã ngủ quên giữa hai người. Chính tình yêu thương bao la và mong ước chung về một tương lai tươi sáng, bình an cho con trai đã xua tan đi mọi khoảng cách quá khứ, biến trách nhiệm làm cha mẹ thành nhịp cầu đưa họ trở về bên nhau để cùng dựng xây một mái ấm gia đình thực sự trọn vẹn. Hướng tới tương lai phía trước, ý nguyện lớn nhất của cả Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh lúc này chính là xây dựng một môi trường sống hoàn toàn bình yên, ấm áp và lành mạnh cho cậu con trai nhỏ. Sau những thăng trầm và sự soi mói dồn dập từ dư luận, cả hai đều khao khát bảo vệ không gian riêng tư của gia đình, tránh xa khỏi những thị phi không đáng có của làng giải trí. Họ mong muốn con trẻ được lớn lên một cách hồn nhiên, không bị ảnh hưởng bởi danh tiếng hay những hào quang ảo diệu từ nghề nghiệp của cha mẹ. Những dự định tương lai của họ giờ đây không còn xoay quanh những kỷ lục phòng vé hay những giải thưởng danh giá, mà ưu tiên hàng đầu là những khoảng thời gian chất lượng dành cho gia đình, nơi mọi thành viên có thể sống thật với cảm xúc của chính mình. Bên cạnh đó, trong chặng đường sắp tới, hai người đều nguyện ước sẽ cùng nhau vun đắp một mối quan hệ trưởng thành, bao dung và thấu hiểu hơn. Họ không chỉ đặt mục tiêu trở thành những người cha, người mẹ tuyệt vời nhất của con mà còn hướng tới việc nâng đỡ, làm chỗ dựa tinh thần vững chắc cho nhau trong cả cuộc sống lẫn sự nghiệp. Những trải nghiệm trong quá khứ đã dạy cho họ bài học vô giá về sự trân trọng và lắng nghe. Với tâm thế điềm tĩnh và sự chín chắn của những người từng trải, Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh mong muốn cùng nắm tay bước qua những ngày tháng nhẹ nhàng phía trước, biến mái ấm gia đình thành nơi trốn yên bình nhất để trở về sau những mệt mỏi của cuộc đời. Nay khi những chia sẻ về ước nguyện và định hướng trong tương lai của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh được lan tỏa, cộng đồng mạng cùng đông đảo người hâm mộ đã bùng nổ trong vô vàn cảm xúc tích cực. Trên khắp các nền tảng mạng xã hội, các chủ đề thảo luận liên quan đến sự thấu hiểu và cách ứng xử văn minh của cặp đôi nhanh chóng chiếm lĩnh những vị trí hàng đầu. Đa số khán giả đều bày tỏ sự xúc động sâu sắc trước tình yêu thương bao la mà cả hai dành cho con trai, cũng như trân trọng sự trưởng thành, điềm tĩnh của họ sau những biến cố. Nhiều người chia sẻ rằng nhìn thấy hai ngôi sao chọn cách gạt bỏ những bất đồng quá khứ để cùng hướng về một tương lai bình yên cho con chính là hình mẫu lý tưởng về sự tử tế và trách nhiệm trong tình yêu lẫn cuộc sống gia đình. Làn sóng ủng hộ từ công chúng không chỉ dừng lại ở những lời chúc phúc suôn sẻ mà còn biến thành một sự tôn trọng tuyệt đối dành cho không gian riêng tư mà cặp đôi đang cố gắng giữ gìn. Khán giả chủ động kêu gọi nhau hạn chế những bình luận soi mói hay thêu dệt tin đồn vô căn cứ, nhưng chỗ cho sự bình yên mà gia đình nhỏ đang hướng tới. Những người hâm mộ lâu năm cảm thấy vô cùng ấm lòng khi chứng kiến hai thần tượng của mình không còn bị cuốn theo những hào quang áp lực, mà đã tìm thấy sự an yên thực sự trong tâm hồn. Sự đồng điệu giữa mong ước chân thành của Phùng Thiệu Phong, Triệu Lệ Dĩnh và sự ủng hộ văn minh từ phía người hâm mộ đã tạo nên một bức tranh hoàn chỉnh, gửi gắm niềm tin mạnh mẽ rằng những tình cảm chân thành và sự bao dung rồi sẽ luôn nhận được những trái ngọt trọn vẹn nhất.